và hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm sticker gấu béo nhé. Chị sẽ tô màu chú gấu béo này nha. Chị sẽ sử dụng màu hồng để làm tô hồng cái đôi má của chú gấu béo thôi nè. Và chị sẽ để cho chú gấu béo có màu trắng nè. Nhớ là khi chúng ta sử dụng băng keo trong thì chúng ta sẽ dán ở cả hai mặt trước và mặt sau của trang giấy nhé. Và dùng băng keo hai mặt dán ở mặt sau nè.
mình một bộ sticker thật là dễ thương và độc đáo nhé. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.